Ba mẹ em muốn em có khi thì ăn mặc kín đáo. Gia đình em lại có cái thành kiến về cái việc làm đẹp cho nam giới. Cách ăn mặc hay là đầu tóc rồi xăm hình đâu đó là mấy cái đó thì cô không có thích gì mấy. My parents don't like drugs and things like that, whereas I think our generation is much more into it. And they don't read. And they listen to one artist and stick to that artist, whereas we have lots of different songs from loads of different artists. So my daughter likes this stupid rapper music with terrible words. Mình thích K-pop nhưng mà nhà không thích. They are on their phones all the time. Up with the stupid phone all the time. They're much bigger users of Facebook and Instagram. I don't think my dad even knows what Snapchat is. Technology, right? I use technology a lot. I do not. Cái bản thân em thì em thích chơi thân hơn với các bạn nữ hơn là với các bạn nam, nhưng mà gia đình em thì lại có thành kiến về cái việc đó. When she got married, you weren't allowed to live together. You had to be married first. Where I could live with my partner first before I got married. Mình thì thích bay nhảy, thích tự do, thích đi nhiều nơi, nhưng mà ba mẹ thì nhiều khi sợ là mình đi thì con gái không an toàn đó. Đi chơi nhưng mà gia đình cho bác ra về sớm thì đó. Nhiều khi bé cũng nói mình là hơi bị cổ hủ một tí. Bên nước ngoài thì có vẻ người ta thoải mái hơn bên Việt Nam mình. Cách xa hơn so với ở nước ngoài. Chắc là theo phong tục. Người già đã sẽ không có thích nghi kịp với những cái mới của giới trẻ. Theo mình thì nghĩ là có, nhưng mà mẹ mình thì khá là tự tin. Không có khác nhau nhiều lắm đâu. Dạ khác nhiều chứ, ví dụ như là ở Việt Nam thì cho dù là con lớn rồi thì ba mẹ vẫn luôn yêu thương bảo bọc con. Nhưng mà ở phương Tây thì người ta lại đủ tuổi trưởng thành là người ta lại cho con người ta ra tự lập. What I've experienced so far, Vietnam in a very short period of time has developed very rapidly economically. There certainly is a generation gap and just different experiences in terms of how you approach the world. When I talk about the generation gap in the US, what I'm talking about is kind of like a clash of cultures, right? Because my parents were born and raised here. They have Vietnamese values, they follow Vietnamese traditions. They then transplanted themselves into the United States, where culturally things are very different. And so when you have kids like me, who at home speak Vietnamese, nói tiếng Việt, and then outside you're speaking only English with your friends and they're not Vietnamese, there's something to be reconciled. And so in the household, there can be a lot of misunderstanding. I don't think it's unique to Vietnam. I'm lucky to travel a lot, and I think this is something which is happening because of globalization, because of the internet. Generation gap tại Việt Nam là vì Việt Nam thay đổi rất là nhiều. Họ lớn lên rất là khác hơn mấy đứa hồi xưa. Họ biết có internet, có đầy đủ, biết nói tiếng Anh, biết tiếp xúc ở ngoài. Nhưng mà at the same time ở nhà thì vẫn cần rất là traditional. Giống như kiểu mà phải không có được quen trai gái sớm quá, hoặc là không có đi chơi khuya quá hay là gì đó. Nhưng mà ở ngoài đó thì là thì nó ở Việt Nam thì nó có cái vụ mà tradition, kiểu mà nó có cái mới và cái cũ everywhere in the world, nhưng mà nhất là Việt Nam. Tại vì bây giờ là mình không có thay đổi được, giống như mình không có thể nói là ok bây giờ con gái sẽ trở thành traditional, giống như bây giờ phải đi theo giống như mấy con phải y chang bố mẹ hồi xưa. Thì hồi xưa thì mình rất là ngại nói chuyện mấy cái vụ mà giống như bồ biết hay gì đó, nhưng mà bây giờ mình rất là thoải mái. Là một cái là vì cái ngôn ngữ, mặc dù chị thật sự mẹ chị thì nói tiếng Anh rất là giỏi, nhưng mà dĩ nhiên mình nói tiếng Việt với mẹ thì nó sẽ gần gũi hơn, nó thân thiết hơn. I think the key is a whole lot of patience, because I think when there are generation gaps, whether it's in Vietnam or the United States, you're solely approaching the problem from your point of view, because parents here were raised in a certain way. Culture, our ideology is very strong here, right? The family unit and the parents just tell you what to do. But the new generation here, maybe they're questioning their parents more. It's important that it goes both ways. The parents need to know, hey, we're in a very different period.
where my kids are playing on Instagram, Facebook, Twitter. They're watching American movies, American music. Their ideas are being challenged. So they need to understand that. For kids, it cuts both ways, because you need to understand your mom and dad were, when they were little and they were told to go home at 8 p.m., you better be home at 8 p.m. So it happens both ways.